Thưa đại chúng, hôm nay là ngày 19 tháng 7 năm 1998. Chúng ta đang ở tại Sông Hà và chúng ta sẽ nói pháp thoại bằng tiếng Việt. Có một người hỏi câu hỏi như thế này: một người cha lý tưởng là một người cha như thế nào? Anh có thể tả cho tôi nghe thế nào là một người cha lý tưởng? What is an ideal father? Thì có người trả lời như thế này: một người cha lý tưởng là một người cha biết thương mẹ và biết làm cho mẹ hạnh phúc. Câu trả lời sao mà có vẻ đơn giản, có vẻ dễ dàng, nhưng mà cũng có vẻ rất là sâu sắc. Đứa con nó cần cái gì? Đứa con nó cần cái gì nhất? Nó có phải là nó cần tiền để ăn quà, hay nó cần tiền để mua đồ chơi, hay nó cần cái gì? Cái cần cái gì nhiều nhất từ nơi cha của nó? Có nhiều đứa con nó có rất nhiều đồ chơi, nó có rất nhiều tiền túi, nhưng mà nó không có hạnh phúc, tại vì cha nó luôn luôn làm khổ mẹ nó. Và nhiều khi nó buồn quá, nó tốn, tại vì không khí ở trong gia đình rất nặng nề, giống như là không khí trước một cơn bão tố. Nó khổ lắm, nó thấy cái không khí trong gia đình rất nặng nề. Ba tạo ra cái không khí đó và đang làm khổ mẹ, và nó muốn trốn. Nhưng mà trốn đi đâu? Ngày xưa thì cái nhà nó được xây dựng trong cái vườn lớn và có hồ, có ao, có hàng xóm, thì đứa con nít có thể chạy ra khỏi nhà, đi vào trong vườn, ra ngồi bờ ao, hoặc là trốn qua hàng xóm, hay gặp một người dì, hay là một người cô, hay là một người cậu để cho nó đỡ buồn. Còn bây giờ đây thì mình đang ở trong một cái chung cư, một cái building, một cái apartment, và đứa bé trong cái hoàn cảnh này không có biết trốn đi đâu hết. Và nhiều khi nó chỉ trốn được vào trong cục tiêu hay là phòng tắm, đóng cửa lại. Nó rất khổ, tại vì cái không khí nặng nề, ngột ngạt đó, nó làm tiêu hao, nó làm khô héo đứa bé. Và vậy đứa bé muốn chạy trốn và không có chỗ nào chạy trốn, cho nên nó vô cầu tiêu, nó đóng cửa lại, nó ngồi đó, nó khóc một mình. Nhưng mà trong cầu tiêu thì cũng không có an ninh lắm, tại vì vẫn có thể nghe những cái tiếng của ba nói hay là của mẹ khóc. Và những đứa trẻ mà sống thường trực trong cái không khí như vậy thì nó không có lớn lên được một cách tươi tốt, cũng như là một cái cây trong vườn mà không có mưa, không có nắng, không có người chăm sóc. Và lớn lên thì nó cũng phải lập gia đình, nó cũng phải đi lấy chồng, hay là nó cũng phải đi cưới vợ, và nó sẽ sinh ra những đứa con. Nhưng mà nó không có biết cách làm thế nào cho gia đình nó có hạnh phúc, tại vì khi hồi còn nhỏ nó không có được học được cái đó từ ba nó. Ba nó không có biết thương yêu mẹ, ba nó không có biết chăm sóc mẹ nó. Và vì vậy cho nên nó chưa bao giờ thấy ba nó săn sóc và thương yêu mẹ, làm cho mẹ có hạnh phúc. Và vì vậy cho nên nó đâu có học được cái nghệ thuật thương yêu và chăm sóc người thương của nó.
Và vì vậy cho nên đến khi nó cưới vợ hay nó đi lấy chồng thì nó cũng lặp lại những cái lỗi lầm của ba hay của má, và những cái lỗi lầm đó nó lại gây đau khổ cho cái người thương của nó. Cái đó trong đạo Phật gọi là luân hồi. Luân hồi tức là nó đi vòng vòng không bao giờ thoát khỏi, đi vòng vòng không bao giờ thoát khỏi. Và từ thế hệ này sang thế hệ khác, cái đau khổ đó nó cứ tiếp tục trao truyền lại. Và chỉ có khi nào mình tiếp xúc được với chánh pháp, mình học được cái phương pháp thì mình có bẻ gãy được cái vòng luân hồi kia. Vậy thì khi các cháu về làng Mai á, là các cháu có thể học được cái phương pháp để có thể bẻ được cái vòng tròn luân hồi đó, để mà mở ra một cái kỷ nguyên mới, một cái area mới. Trong đó người cha có khả năng, có nghệ thuật, có thể đem lại hạnh phúc, chăm sóc và thương yêu cho người hôn phối của mình, tức là mẹ của mình. Có nhiều người trẻ nói là cái món quà quý giá nhất mà cha mẹ có thể trao truyền cho con là cái hạnh phúc của chính cha mẹ. Thật ra người trẻ không có cần gì nhiều, nó chỉ cần cha mẹ hạnh phúc với nhau là nó đủ hạnh phúc rồi. Vì vậy cho nên khi mà mình làm cha, khi mình làm mẹ thì mình phải biết rằng cái mà con mình nó cần nhất là cái hạnh phúc của mình đối với cái người hôn phối của mình. Và đó là cái món quà mà mỗi ngày mình phải hiến tặng cho con mình. Và nếu mà cha mẹ muốn làm hạnh phúc cho nhau thì cha mẹ phải biết thực tập cái giới thứ tư, ít nhất là cái giới thứ tư. Cái giới thứ tư là lắng nghe và nói lời nói dịu dàng, ái ngữ. Lắng nghe tức là deep listening, l'écoute profonde, và ái ngữ là loving speech. Ba má chỉ cần học và làm được hai cái đó thì tự nhiên có thể thiết lập được sự thông cảm và sẽ không có làm khổ nhau, và hiến tặng cho con mình rất nhiều hạnh phúc. Nhưng mà lắng nghe là một cái gì mình phải học, mình phải thực tập mới được. Tại vì khi người kia nói thì người kia cố gắng bộc lộ những cái khó khăn, những cái đau khổ của mình, thì người kia cần được mình nghe. Nhưng mà nếu mình không có khả năng lắng nghe thì người kia nói không có ích lời gì cả, không có bớt khổ trong khi nói, và cuối cùng là không nói được. Vì vậy cho nên khi mà mình thương một người, người đó là vợ của mình, hay chồng của mình, hay là con của mình, hay là ba của mình, thì mình phải thực tập lắng nghe cái người đó. Có thể là cha mình không có biết lắng nghe mẹ mình không có biết lắng nghe cha mình, nhưng mà mình có biết lắng nghe cha không? Mình có biết lắng nghe mẹ không? Đôi khi mình nói rằng cha không có biết lắng nghe mẹ, mẹ không biết lắng nghe cha, nhưng mà chính mình cũng không biết lắng nghe cha, và chính mình cũng không biết lắng nghe mẹ. Và vì vậy cho nên cả cha, cả mẹ và cả đứa con khi mà tới chùa là phải học cái phương pháp lắng nghe. Tại vì lắng nghe là cái phép thực tập của Đức Bồ Tát Quan Thế Âm. Sáng hôm nay các thầy và các sư cô đã xướng lên cái bài kệ ca ngợi Bồ Tát Quan Thế Âm. Và Bồ Tát Quan Thế Âm là một người có khả năng lắng nghe rất giỏi, cho nên cái tên của Ngài mới được gọi là Quán Thế Âm.
Người kia có những cái khổ đau, người kia có những cái nỗi niềm sâu kín trong lòng, không có nói ra được. Người kia cần có một cái cơ hội để bộc lộ những cái khổ đau của mình. Nhưng mà nếu không có người ngồi nghe thì làm sao người kia có cơ hội bộc lộ cái nỗi khổ của mình để cho mình bớt khổ. Và vì vậy cho nên mình phải thực tập lắng nghe người đó, nếu quả tình là mình thương người đó. Thì nếu mà mình là cha mà mình muốn lắng nghe con thì mình có thể ngồi bên cạnh con một cách im lặng. Mình nói: con ơi, con có những khó khăn nào, con có những khổ đau nào, con nói cho ba nghe đi. Ba muốn hiểu con, ba muốn biết con đau khổ, con khó khăn chỗ nào, để coi thứ ba có thể giúp được con cái gì hay không. Người cha có thể nói như vậy. Mình phải bắt đầu nói cái câu đó và nói bằng trái tim của mình. Còn nếu mà mình là người vợ mà mình biết rằng chồng mình có những cái khổ đau, những khó khăn mà chưa nói ra được, thì mình cũng phải tới với chồng mình mà mình ngồi cho thật im lặng, cho thật tươi mát, và mình nói: anh ơi, anh có những cái khổ đau trong lòng, anh có những khó khăn trong lòng, em chưa biết, bây giờ anh nói cho em nghe đi, em cố gắng lắng nghe anh. Thì người vợ phải nói câu đó. Và nếu người chồng, nếu người cha có những khổ đau, ai mà không có khổ đau, người thì có nhiều, người thì có ít, và khi được người kia nói như vậy thì mình thấy mình có cơ hội để nói ra. Ban đầu thì có thể khó nói khó lắm. Tại vì cái người kia chưa bao giờ cố gắng nghe mình hết, cho nên bây giờ người kia mời mình nói như vậy thì mình chưa tin lắm. Nhưng mà mình phải kiên nhẫn, mình nói đi anh có những cái khó đau, những cái khó khăn, những khó đau của anh, và em không biết thì em có thể làm những cái chuyện dại dột, nói ra những cái điều dại dột, nó làm cho anh khổ thêm. Vì vậy cho nên em không có muốn làm những chuyện dại dột đó, em không muốn làm khổ anh, cho nên xin anh nói ra để cho em nghe. Em nguyện sẽ ngồi nghe thật là bình tĩnh. Em là học trò của Đức Bồ Tát Quan Thế Âm, em sẽ ngồi thở, ngồi lắng nghe với tất cả trái tim của em, mà em sẽ không có phán xét, không có phản ứng, không có giận hờn. Em đã học được cái điều đó từ thầy của em rồi, từ tăng thân của em rồi. Em đã tập đi thiền hành, em đã tập thở, em đã tập ăn cơm im lặng. Bây giờ em có khả năng ngồi lắng nghe anh, chứ không phải là như trước đâu. Thì mình giảng, mình thuyết phục được người chồng của mình, để người chồng của mình có thể nói những cái khổ đau, những cái khó khăn của người đó cho mình. Còn mình là đứa con, mình đừng có tưởng là chỉ có mình mới có những khó khăn và những đau khổ. Ba mình cũng có những cái khó khăn và những cái đau khổ, cho nên mình cũng có thể thực tập được. Mình nói: ba ơi, con biết ba là ba của con, nhưng mà ba cũng có những cái khó khăn. Nhiều khi ba giận con, ba buồn con, ba không có vừa ý con, và vì con không có biết được cái tâm của ba như thế nào, những cái khó khăn, những cái buồn giận của ba, cho nên bây giờ con muốn nghe ba. Ba không có vừa ý cái gì thì ba cứ nói, con sẽ lắng nghe ba. Con sẽ nghe với trái tim của Đức Quan Thế Âm Bồ Tát. Tại vì con đã được đi chùa rồi, con đã được gặp thầy rồi, con đã được gặp các sư cô rồi, các thầy rồi, con đã được gặp đại chúng rồi, và con đã được học các phương pháp lắng nghe. Vậy thì ba cứ nói đi cho con nghe, và mình sẽ thực tập như là Đức Quan Thế Âm Bồ Tát, ngồi lắng nghe chăm chú, nghe bằng hai lỗ tai chứ không phải bằng nửa lỗ tai, và nghe bằng cả trái tim nữa. Tại vì Đức Bồ Tát Quan Thế Âm là người lắng nghe bằng cả hai tai và bằng cái trái tim, mà lắng nghe được chừng 1 giờ đồng hồ như vậy
thì người kia bớt khổ nhiều lắm. Cho nên cả ba phía đều phải thực tập lắng nghe, phía cha này, phía mẹ và phía con. Nhưng mà muốn lắng nghe thì mình phải thực tập, chứ không phải là mình muốn lắng nghe và mình lắng nghe được. Tại vì nếu không thực tập thì nghe nửa chừng mình nổi giận lên, tại vì người kia có thể nói những điều rất là bất công, người kia có thể nói những cái điều rất là sai lầm, có thể người kia có những cái nhận thức sai lầm, có những cái vọng tưởng, có những hiểu lầm đầy dẫy trong lòng, cho nên nói ra nó diễn tả những cái hiểu lầm đó, những cái bất công đó. Người kia ưa phán xét, người kia ưa buộc tội, người kia ưa lên án, cho nên ngồi nghe rất là khó. Nghe tới đâu thì nó đụng tới những cái hạt giống khổ đau của mình tới đó. Vì vậy cho nên mình nghe không nổi nữa, và mình lập tức mình cãi lại, hoặc là mình bỏ đi. Và như vậy là mình thất bại hoàn toàn trong cái sự thực tập lắng nghe. Ba và mẹ của mình đã thành công chưa trong cái sự thực tập lắng nghe nhau? Nếu ba mẹ chưa thành công thì mình phải giúp, mình phải lắng nghe, mình phải chứng tỏ là mình lắng nghe được. Và khi mình nghe được ba nói rồi, mình hiểu được ba rồi, mình nghe được mẹ rồi, mình hiểu được mẹ rồi, thì lúc đó mình mới giúp mẹ. Mẹ ơi, con đã thực tập lắng nghe, con đã nghe được ba, và ba bớt khổ lắm. Bây giờ liên hệ giữa con với ba nó tốt hơn rất nhiều lắm. Vậy thì mẹ nên làm như con, và mẹ phải thực tập lắng nghe ba. Và mình sẽ giúp cho mẹ mình có thể ngồi lắng nghe ba mình. Tuy là mình là đứa con, mình đã còn nhỏ, mình chưa có tuệ giác lớn, nhưng mà mình có thể thực tập được rồi. Tại mình đã được tiếp xúc với Buộc, với Pháp, với Tăng, với các thầy, các sư cô. Và mình cũng có thể tới giúp ba mình. Ba ơi, ba đã thực tập lắng nghe mẹ chưa? Mẹ có nhiều cái nỗi khổ đau mà u uẩn trong lòng lắm đó, có nhiều khó khăn lắm. Con có nói chuyện với mẹ, con biết. Vì vậy cho nên ba thực tập lắng nghe mẹ đi. Con đã thực tập lắng nghe mẹ thành công rồi thì con nghĩ chắc chắn ba có thể thành công được. Con sẽ yểm trợ cho ba. Con nghĩ là ba trong khi nghe thì ba phải giữ im lặng, ba phải thở. Và mỗi khi ba nghe một cái điều gì mà không đúng thì ba đừng có nổi giận. Ba phải thở. Ba nói lắng nghe như thế này là lắng nghe để cho người kia bớt khổ, chứ không phải lắng nghe để chỉ trích, để phê phán. Và nếu ba chưa làm được thì mình mời ba lên chùa để ba thực tập. Ba thực tập đi thiền hành, ba thực tập thở, ba thực tập ngồi thiền, ba thực tập làm việc trong chánh niệm, ba thực tập ăn cơm im lặng. Rồi 3 ngày, 5 ngày, 7 ngày ba sẽ cũng có thể thực tập được lắng nghe như là mình vậy. Tại vì lắng nghe là một pháp môn thực tập rất hay của Đức Bồ Tát Quan Thế Âm. Và khi mà mình niệm Nam Mô Bồ Tát Quan Thế Âm có nghĩa là mình nhận Đức Quan Thế Âm Bồ Tát làm thầy của mình. Và vì Đức Quan Thế Âm Bồ Tát có khả năng lắng nghe, cho nên mình là học trò của Đức Quan Thế Âm Bồ Tát, mình cũng phải thực tập lắng nghe. Và hôm nay các cháu rất nhỏ đó đã nghe được chuyện này rồi, thì các cháu nên nhớ lại cái câu mà Sơn vừa mới dặn là khi nào mà ba má không có vui với nhau, ba má không có hạnh phúc với nhau, thì mình phải chắp tay lại, mình nói như thế này: ba má ơi, quà của con đâu? Tại vì quà của con là cái hạnh phúc của ba má mà. Ba má phải hạnh phúc với nhau thì con mới là có quà, còn nếu không thì con khổ lắm. Nói như vậy thì ba má có thể giật mình. Đó là tiếng chuông chánh niệm, và ba má sẽ cố gắng thực tập. Các nhỏ nghe tiếng chuông thì đứng lên xá rồi đi ra. Những người trẻ lớn hơn thì ở lại, tại vì Sơn sẽ tiếp tục dạy cho các cháu.